Nhằm kỷ niệm 30 năm phục vụ Grace Image trong khu Line Plaza với chương trình sale đặc biệt bắt đầu từ ngày thứ Sáu 23 tháng 12 từ 11 giờ sáng đến 5 giờ chiều với các dịch vụ hoàn toàn miễn phí như make-up, test da và một chương trình tặng quà lớn nhất trong năm, mua nhiều tặng nhiều, không mua cũng được tặng. Tất cả các loại mỹ phẩm của hãng Nature Collection của Hàn Quốc như The History of Who, Ohui, Sung, Isanok, Suyahan và nhiều mặt hàng khác do tiệm làm đại lý trực tiếp và duy nhất tại Bắc Cali sẽ có giá đặc biệt. Grace Image địa chỉ 1816 Tolley Road, Suite 178 San Jose, điện thoại 408 270 3979.